Bỏ công xúc đép nuôi cỏ, nuôi cho cỏ lớn, cỏ vò lên cây, cỏ đi, đi mãi trời Tây. Ốm o cỏ lại, phải quay về nhà, quê hương đất mẹ vị tha, giang tay đón nhận, chan hòa yêu thương. Cho cỏ cuộc sống như vương, tiếc thay cỏ lại xem thường dân ta, quyền ơn tổ nghiệp sinh ta, mị dân cỏ lại xây nhà tổ tư. Cỏ ơi tượng tổ lắc lư, hầu đồng bắt bóng xem như trò đùa, cả bọn gương sĩ a dua, huỳnh hoàng cờ lộng còn thua diễn hài. Cỏ ơi con tạo lá hai, lừa người nghiệp quật có ngày vòng thần, mị nghệ sĩ mị cả người dân, phá hoại văn hóa mất dần từ đây. Dân Nam nước mắt đong đầy, bất công cỏ sống tháng ngày ung dung, trong khi bão lụt miền Trung, dân sống lầy lắt khốn cùng đau thương. Cỏ đã kêu gọi khẩn trương, chung tay san sẻ tình thương cộng đồng. Cỏ ơi, cỏ có biết không, để mà có được cái dòng tiền kia, có người dậy sớm thức khuya, tăng ca cực nhọc không về kiếm thêm. Thế mà cỏ được mi im, dân trong cơn lũ với niềm thương đau. Cỏ ơi, cỏ nghĩ thế nào, người trong cơn lũ nước cao quá đầu. Con thơ chết dưới sông sâu, cha vớt con mẹ thét gào tang thương. Người già không chỗ tựa nương, bát cơm trẻ nữa nhịn nhường phần nhau. Cỏ ơi cỏ nghĩ làm sao, đồng tiền cứu cấp gửi vào nhà băng. Cỏ ơi cỏ có biết rằng, chậm đồng tiền đó đối bằng máu xương. Cỏ ơi chẳng chút tình thương, thì cỏ cứ thẳng một đường mà bay. Đừng lên tiếng đừng trình bày, thời gian đã 6 tháng nay còn gì. Cỏ ơi cỏ hãy bay đi, ở đây sẽ nhận rẻ khinh của đời.